Chương trình được mang đến bởi Maybe, nền tảng khai phóng những tiềm năng. Hãng hàng không Vietnam Airlines chuẩn bị sẽ tăng giá từ 2 đến 3 lần khi mà cái mùa nghỉ lễ Quốc khánh sắp tới đây. Khá nhiều những cái doanh nghiệp hiện nay đang thực hiện những cái công việc mà có khi nó không phải là những cái luật lệ gì ghê gớm. Đó là luật của lương tâm, luật của tình cảm. Năm nay chúng ta biết là giá của cà phê đó là nó đã tăng lên gấp đôi so với lại hồi năm ngoái. Lại quay vòng cái chuyện là người ta sẽ chặt một cây nào đó để người ta trồng cây cà phê. Những cái container có màu vàng chói, có thiết bị tập hết sức là thông dụng, là cho phép người ta đi đến với lại PT, đang gây sốt ở Singapore. Chào các bạn, đây là 5 phút chuyện thị trường và tôi là nhà báo Kim Hạnh. Câu chuyện của chúng ta hôm nay là một cái xu hướng rất là thời thượng hiện nay đối với lại doanh nghiệp trên toàn cầu, gọi là phát triển bền vững. Như các bạn biết, phát triển bền vững nó dựa trên yêu cầu là giữ gìn sức khỏe cho hành tinh của chúng ta. Khi mà chúng ta nói tới sức khỏe của con người thì bây giờ một cái vấn đề rất là bức bách là sức khỏe của hành tinh. Cái yêu cầu thân thiện với môi trường nó đang đặt ra hai vấn đề lớn với lại các doanh nghiệp là anh phải thay đổi công nghệ với lại năng lượng sạch. Thứ hai là anh sử dụng cái năng lượng như thế nào để giảm cái khí thải nhà kính. Nói chung cũng là bảo vệ môi trường. Tuy nhiên, có một khía cạnh thứ hai của yêu cầu bảo vệ môi trường và thân thiện với môi trường mà các doanh nghiệp hiện nay cũng hết sức là chú ý. Đó là mình làm sao để tạo được sự yêu quý và tin cậy của người tiêu dùng. Như các bạn biết, nếu thay đổi công nghệ, nếu sử dụng năng lượng sạch, chắc chắn là giá thành của sản phẩm nó sẽ tăng lên. Và như vậy, người tiêu dùng khi phải tính toán về giá cả, người ta sẽ chú ý tới một yếu tố khác. Doanh nghiệp này có đáng được mình yêu quý không? Mình tôn trọng không? Và họ có quan tâm, họ giúp đỡ cho cộng đồng không? Khá nhiều những cái doanh nghiệp hiện nay đang thực hiện những cái công việc mà có khi nó không phải là những cái luật lệ gì ghê gớm. Đó là luật của lương tâm, luật của tình cảm của những nhà sản xuất. Tôi nói ví dụ như là chúng ta biết có một công ty trà và nước giải khát tên là URC. Họ đã cấp cái máy lọc nước cho một số các cái nhà trẻ hay là các cái xã ở huyện Bảo Lâm của tỉnh Lâm Đồng. Và đặc biệt là họ cấp luôn những cái cặp đi học chống cái nạn gù lưng. Khi các cháu nó phải đi học, nó đi đường rất là xa, nó bị gù lưng hoặc là trời mưa mà không có được bao bọc kỹ thì cặp táp của các cháu là nó bị ướt. Những cái việc mà chăm lo rất là cụ thể và thiết thực, nó làm cho người tiêu dùng khi cầm sản phẩm lên, một cái chai trà lên, họ nghĩ tới cái việc là đây là doanh nghiệp chăm lo cho trẻ con người dân tộc đang rất là khó nghèo mà ham học, hay là đang giúp cho môi trường sống, mà trong đó quan trọng nhất là nước nó được an toàn, nó được sạch. Như vậy là doanh nghiệp đang chinh phục tình cảm của người tiêu dùng. Và chúng ta thấy rõ hơn cái tiêu chuẩn phát triển bền vững đó, thì ngoài cái việc sản xuất đảm bảo về chất lượng, đảm bảo giảm cái khí thải nhà kính tới một cái mức tối đa, thì còn có một yếu tố là chăm lo tạo một cái sự yêu quý của người tiêu dùng với lại những cái hành vi thiết thực của mình. Tôi nghĩ là đây là một cái việc mà các doanh nghiệp không chỉ ngồi làm những cái bài toán lỗ lời, mà ở đó còn có một cái bài toán về sự tận tâm, sự yêu quý người tiêu dùng thật sự. Bởi vì mỗi một cái việc họ làm, chắc chắn doanh nghiệp họ phải tính về chi phí. Từ đó chúng ta thấy cái yếu tố, cái xu hướng phát triển bền vững thật sự là nó đang đem lại rất là nhiều lợi ích cho cộng đồng. Chúng tôi xin tạm dừng cái phần trình bày về cái lợi ích
mà xu hướng phát triển bền vững đang được các doanh nghiệp thực hiện rất thiết thực, tận tâm với người tiêu dùng. Câu chuyện tiếp theo của chúng ta, trong cái cơn bão giá của thị trường toàn cầu thì sự tính toán khôn dại thị trường nó đang diễn ra như thế nào và bài học là gì? Tôi vừa mới được một người bạn đang kinh doanh hàng online ở Hoa Kỳ kể tôi nghe một cái câu chuyện. Các cái hãng mỹ phẩm lớn của Nhật, của Pháp, của Hoa Kỳ gần đây họ đặt hàng ở Trung Quốc, gia công những cái bộ cọ để trang điểm, họ bán với cái giá vài chục đô la, và họ đã thấy là như vậy rất là ổn, vì không phải sản xuất với lại một cái giá cao và có thể bán được cho người tiêu dùng ở một cái mức giá chấp nhận. Gần đây nhất thì ở trên thị trường của Hoa Kỳ có xuất hiện một cái app bán hàng điện tử tên là Temu. Cái app này nó có mặt ở trên Google Play và Apple Store. Người ta quảng cáo rằng những cái bộ cọ để trang điểm đó giá chỉ có 2 đô la thôi. Người ta hoàn toàn miễn phí cái chi phí vận chuyển tới nơi mà người tiêu dùng đặt hàng, tức là free ship. Có rất nhiều người nói ở trên mạng là cái đó là xạo, không có đúng đâu, làm gì mà có cái mức giá đó. Nhưng mà cũng có những người tò mò họ đặt mua và họ nói rằng không, thật sự là chỉ có 2 đô thôi. Vận chuyển rất là đúng thời gian. Người ta tìm hiểu ra và người ta được biết là gần đây nhà nước của Trung Quốc tài trợ cho doanh nghiệp bằng nhiều cách, và đó là một cái cách cạnh tranh khá là ấn tượng, trên cơ sở là hàng của họ sản xuất rất là nhiều và có cái kho hàng ở khắp nơi. Như vậy giá nó cũng đã là thấp, khá là ấn tượng rồi. Nhưng bây giờ lại tiếp tục free ship và tiếp tục giảm giá nữa thì cái mức giá đó nó làm cho những cái đối thủ cạnh tranh phải bận tâm nhiều. Trong khi đó thưa các bạn, hãng hàng không Vietnam Airlines của chúng ta chuẩn bị sẽ tăng giá từ 2 đến 3 lần khi mà cái mùa nghỉ lễ Quốc khánh sắp tới đây. Người ta dự báo là những cái chuyến đi du lịch trong nước cũng như là du lịch đến các quốc gia gần hơn nó sẽ tăng lên nhiều. Ở đây chúng ta đụng phải một cái vấn đề quy luật khôn dại thị trường. Tức là sao? Chúng ta thấy hiện nay Singapore Airlines họ thông báo là họ giảm giá 40%. Và có người ngồi tính ra nếu mà đi du lịch khứ hồi Việt Nam, Singapore thì giá vé sẽ chỉ có 3.600.000 đồng mà thôi. Và thói quen của chúng ta là nghĩ rằng vào những cái dịp mà người ta cần đi như vậy thì mình có tăng người ta vẫn phải cắn răng chịu. Thưa các bạn, không. Bây giờ cái sự khôn dại của thị trường nó lại là một cái cuộc tính toán với những đối thủ cạnh tranh cả trong khu vực và trên toàn cầu. Tôi nghĩ ngoài cái thói quen là tăng giá để thủ lợi cho chính mình thôi mà không nghĩ đến người tiêu dùng, các doanh nghiệp của chúng ta còn đang đứng trước một cái khó khăn nữa là sự hỗ trợ của chính phủ và các cái tổ chức hiệp hội ngành nghề của các nước đó. Hiện nay là họ rất tập trung. Còn doanh nghiệp Việt Nam có thể nói là không có cái gì hết. Cho nên tự thân giá cả của sản phẩm và dịch vụ của doanh nghiệp Việt Nam nó vốn đã cao rồi. Và nếu mà chúng ta cũng chưa biết cái cách nào để giảm thì chúng ta sẽ thấy cuộc cạnh tranh đó nó đã rõ rồi khi nó chưa mở ra. Và như vậy không phải chỉ có sự nỗ lực của doanh nghiệp, còn phải có sự hỗ trợ của nhà nước, như là sự hỗ trợ của nhà nước Trung Quốc với lại các cái sản phẩm mà họ xuất khẩu qua đến tận Hoa Kỳ hay là ở châu Âu. Chúng tôi muốn nói với các bạn là cuộc cạnh tranh hiện nay á, cái sự khôn dại thị trường á, nó không phải chỉ có cái áp lực từ doanh nghiệp với lại người tiêu dùng Việt Nam mà thôi, mà rốt cuộc coi chừng là người tiêu dùng người ta giận quá đó
thì có người nói đùa là giận quá cái người ta hóa khôn, tức là người ta sẽ tìm những cái kênh nào bán sản phẩm và dịch vụ cùng chất lượng mà giá cả nó hợp lý hơn nhiều. Còn mình á, thì khôn nhà dại chợ và có khả năng là sẽ không đạt được cái mong muốn mà những cái nhà doanh nghiệp họ thường nghĩ tới cái lợi ích của riêng họ thôi, họ sẽ phải đối đầu. Câu chuyện tiếp theo của ngày hôm nay, cuộc cạnh tranh về cây giống trong đẩy mạnh xuất khẩu các cái loại trái cây hấp dẫn của Việt Nam sang các cái thị trường thế giới. Hấp dẫn nhất trong cái xuất khẩu trái cây của Việt Nam hiện nay là cây sầu riêng. Chủ đề này không phải nói về chuyện xuất khẩu sầu riêng, nhưng nói về một cái vấn đề lớn trong cạnh tranh của chúng ta. Trước đây chúng ta thường hay nói về vùng nguyên liệu, bây giờ chúng ta nói khái quát hơn nữa cái đầu vào của vùng nguyên liệu là cây giống của các loại trái cây có sức cạnh tranh của Việt Nam. Chúng ta nhớ là thị trường của Trung Quốc á, cái dung lượng của thị trường này mỗi một năm á, là nó tới 4 tỷ đô la. Thì cả hai cái loại sầu riêng từ Thái Lan và từ Mã Lai hiện nay là chiếm một cái số lượng khá là cao. Sầu riêng của Việt Nam chúng ta hiện nay giống nó không có được đồng bộ. Tuy là trong quý 1 của năm 2023 chúng ta đã xuất một cái số lượng đáng kinh ngạc về sầu riêng qua Trung Quốc. Tuy nhiên sức cạnh tranh sầu riêng của chúng ta nó chưa có được lạc quan như là chúng ta mong muốn. Có một cuộc đi nghiên cứu về giống của cây sầu riêng làm sao cho nó càng ngày nó càng hấp dẫn hơn, đảm bảo về chất lượng hơn và có một cái mức giá phải chăng. Thì người ta đã đi điều tra tất cả là 5 cái đơn vị sản xuất giống cùng với lại hàng mấy trăm cái đơn vị bán thương mại giống ra thị trường. Thì cuối cùng con số mà những cái đơn vị sản xuất tương đối là ổn, nó khá là ít so với lại cái nhu cầu, và số lượng cây giống về sầu riêng mỗi năm cần cho cái nhu cầu của thị trường nó lên tới 250 triệu cây giống. Và hiện nay chúng ta chỉ đếm được có 18 đơn vị đạt yêu cầu. Chúng ta đưa trở lại vấn đề ngay từ đầu, vẫn là vấn đề cây giống. Cái vấn đề này cũng là vấn đề của các cái loại giống như là giống xoài cát Hòa Lộc, giống thanh long, giống của trái vải vân vân. Đó là những cái yếu tố về đầu tư cho cây giống. Thật ra trong cái tình trạng mà người nông dân, người ta nay người ta chặt tiêu, mai người ta trồng điều, mốt người ta chặt cây cà phê, nó chưa có ổn định về quy hoạch, nó dẫn tới một sự không ổn định về đầu ra, nó khiến cho người nông dân khá là lao đao và bối rối trong cái việc chọn lựa lâu dài các cái loại cây giống. Năm nay chúng ta biết là giá của cà phê đó là nó đã tăng lên gấp đôi so với lại hồi năm ngoái. Và có một người làm kinh doanh cà phê khá là nổi tiếng, anh Phan Minh Thông có nói với tôi là lại quay vòng cái chuyện là người ta sẽ chặt một cái cây nào đó để người ta trồng cây cà phê. Nhưng mà cây cà phê thì cuộc sống của nó không có chỉ trong vòng mấy tháng là cho hạt. Như vậy cái vấn đề về đầu tư cây giống lâu dài cho Việt Nam cũng vẫn còn là một vấn nạn cho chúng ta trong cạnh tranh sắp tới. Tôi mượn câu chuyện về giống của cây sầu riêng để nói với lại các bạn một vấn đề, một nỗi lo của chúng ta là đầu tư căn cơ cho vùng nguyên liệu và đầu tư căn cơ cho cây giống của chúng ta trong cạnh tranh. Đó là một vấn đề sẽ còn phải theo dõi lâu dài. Câu chuyện của chúng ta hôm nay là một phát hiện mới khá là lý thú của hãng tin Bloomberg. Hiện nay trên toàn quốc của Singapore, những cái container màu vàng tươi, chói sáng xuất hiện ở các sân bay, ở công viên hay là ở các trung tâm mua sắm đang là được người tiêu dùng Singapore hết sức là chú ý. Và cái hình thức nhượng quyền những cái phòng tập
chim siêu nhỏ này đang gây sốt ở Singapore. Công ty là The Chimpot và My Chim Lab là hai công ty đang ăn nên làm ra với lại các cái container có chứa những cái thiết bị tập hết sức là thông dụng. Và diện tích của nó thì khá là khiêm tốn, chỉ độ chừng mười mấy, 20 mét vuông. Và người ta có một con số thống kê như thế này. Trong năm 2022 thì có 74% cư dân của Singapore đã đến phòng gym tập ít nhất một lần trong mỗi tuần. Đó là một cái nhịp sống không thể thiếu của đời sống đô thị. Và trong tình hình mà bất động sản giá của nó cao vọt lên, cũng như là cái nạn thiếu về mặt bằng, thì đã xuất hiện ra một cái hệ thống mà The Chimpot họ đã có tới 120.000 thành viên đến luyện tập thường xuyên ở trong các cái phòng tập siêu nhỏ của họ. Hiện nay The Chimpot đã có chi nhánh ở Singapore và đáng ngạc nhiên là họ đang tìm địa điểm để mở tiếp ở California và ở Florida. Như vậy là cái ý tưởng về cái phòng tập siêu nhỏ này là một ý tưởng về cạnh tranh trong kinh doanh dịch vụ rất là đáng chú ý. Vì sao người ta đến tập ở những cái phòng tập siêu nhỏ này? Thứ nhất là nó yên tĩnh, nó riêng tư, nó an toàn, nó đảm bảo vệ sinh với những thiết bị nó không quá dền dàng và nó cũng dư thừa. Mà khi người ta tới những cái phòng tập lớn á, có khi người ta cũng không sử dụng trong những cái buổi tập bình thường. Ngoài ra các cái phòng tập lớn á, là họ yêu cầu phải có cái thẻ thành viên thì mới có thể tập được. Còn một cái bất tiện nữa là PT, Personal Trainer đó, tức là các cái huấn luyện viên á, là không được đi đến các cái phòng tập lớn cùng với lại những cái người thành viên của cái câu lạc bộ tập gym đó. Và như vậy các cái phòng tập siêu nhỏ này là cho phép người ta đi đến với lại PT, cho phép người ta không cần làm thẻ thành viên, và mỗi một lần như vậy cứ vào app đăng ký là có thể được dành cho giờ giấc thuận tiện. Những cái người quản lý các cái phòng gym siêu nhỏ này họ cho biết là họ tiết kiệm tối đa chi phí để có thể duy trì và phát triển được lâu. Ví dụ như hiện nay The Chimpot đã có 50 địa điểm, bản thân cái gym lab đó đã có 10 địa điểm. Vì sao mà họ có thể có một cái chi phí quản lý nó khá là thấp? Họ giảm thiểu nhân viên phục vụ, nhân viên dọn dẹp cũng như là vệ sinh, và tất cả những cái đó họ gom lại chung với lại một lực lượng lao động rất là thấp. Và như vậy chúng ta thấy những cái container có màu vàng chói càng ngày càng mở rộng ở Singapore. Cái việc mà thực hành cái nhượng quyền của những cái container gym siêu nhỏ này đang là một cái điều ăn nên làm ra. Ở Việt Nam chúng ta đã nghe công ty của chị Nguyễn Phi Vân nói về cái việc là chúng ta đã mở cái nhượng quyền của chúng ta qua Singapore, qua Mã Lai, qua Philippines. Nhưng mà chúng tôi cho là cái hình thức những cái phòng tập gym siêu nhỏ này được nhượng quyền khá nhanh, cũng có thể là một gợi ý cho những cái người đang làm nhượng quyền. Cái phát hiện của hãng tin Bloomberg về một cái loại dịch vụ đang rất là thông dụng trong đời sống của những người dân đô thị đã được trình bày khá là cặn kẽ với lại những cái số liệu. Chúng tôi tin rằng cái mô hình kinh doanh này cũng sẽ được các cái nhà kinh doanh dịch vụ thể thao ở Việt Nam nghiên cứu, vì cái tính chất đặc biệt là thuận lợi, cái giá cả của mặt bằng cũng hết sức là hợp lý, cũng như là tất cả những cái yếu tố khác trong quản lý là nó rất là có lợi cho cái người kinh doanh dịch vụ. Tôi xin được tạm dừng cái phần trình bày về một loại hình kinh doanh dịch vụ rất thông dụng ở các cái đô thị hiện nay, và xin hẹn các bạn trong 5 phút tiếp theo.